khi mà bắt tay vào phim Sông Lang, đây là một cái quá trình làm phim khá là khó khăn, tìm được những người tin tưởng vào dự án để đầu tư cho bộ phim, và cho tới khi có đầu tư rồi và để bắt tay vào thực hiện bộ phim, đây là một cái quá trình phải nói là hết sức là khó khăn. Vì ai cũng hiểu đây là một đề tài mà không phải thuộc loại đề tài đại chúng, và mình cũng hiểu là các nhà sản xuất cũng rất là e ngại khi mà phải đầu tư vào một cái sản phẩm mà họ không biết là khán giả có đón nhận hay không. Qua dự án Sông Lang thì Leon và Ngô Thanh Vân đều may mắn tìm được đến với nhau. Ngoài cái sự thỏa thuận đầu tư để làm bộ phim, nó còn phải cùng nhau đồng chí hướng về cái hướng đi của bộ phim, về sự đầu tư không chỉ tiền bạc mà còn tinh thần nữa. Vân với chiều hướng muốn tích cực đưa điện ảnh Việt Nam thuần Việt hơn đến với khán giả Việt Nam và cũng như đến với khán giả quốc tế. Cũng rất là may mắn là Vân cũng rất là tin tưởng Leon và tin tưởng dự án Sông Lang mà không có run sợ như là một producer bình thường. Trong quá trình thực hiện Sông Lang thì phải nói đây là một dự án khá khó khăn, nhưng mà Leon chưa bao giờ chùn bước và chưa bao giờ muốn bỏ cuộc. Mình phải thực hiện được dự án này bằng mọi cách. Đây là bộ phim đầu tay của Leon, cho nên tất cả những cái tâm huyết cũng như là cái sự nhiệt tình, nhiệt huyết, Leon đặt hết tất cả vào đây. Có những lúc Isaac và Leon cãi nhau rất là nhiều, mà Isaac thấy được cái sự hoang dại trong cái đam mê bừng cháy của Leon khi muốn đem cái bộ phim này thật sự đến với khán giả và muốn làm nó thật sự trở thành một tác phẩm nào đó. Isaac nghĩ là chắc chắn trong thời gian sắp tới Leon sẽ là một người đạo diễn rất là tuyệt vời, bởi vì cái ngọn lửa cháy trong Leon rất là lớn. Tác phẩm nghệ thuật cần sự độc đáo, cần sự cá tính, và Leon có được điều đó. Những cái bài bản trong bộ phim Sông Lang lúc ban đầu được soạn giả Hoàng Song Việt giúp đỡ soạn cho Leon, và cái việc mà Leon bắt đầu soạn những cái bài ca trong Sông Lang thì một việc rất là tình cờ, là vì Leon trong quá trình sửa kịch bản thì thay đổi rất là nhiều, thay đổi cốt truyện, thay đổi cái tuồng tích ở trong bộ phim. Cái cải lương nó đã thấm trong máu rồi, thành ra tất cả những từ ngữ, tiếng ca từ, những bài bản thì Leon cũng đã rất là quen thuộc từ bé rồi. Thì anh Hoàng Song Việt thì quá bận rộn, thành ra để kịp tiến độ, Leon mới bắt đầu suy nghĩ là hay mình cứ viết thử đi. Tại vì nếu mà chờ anh Hoàng Song Việt thì sẽ bị trễ tiến độ phim. Đây sẽ là một cái bộ phim gợi nhớ lại thời điểm huy hoàng nhất của nghệ thuật cải lương, đó chính là vào những năm 80. Và bản thân đạo diễn cũng là người sống trong giai đoạn đó, và anh được trải nghiệm những cái điều tuyệt vời nhất của cải lương mang lại cho anh, và nó nuôi nấng cái tâm hồn yêu mến cải lương từ anh. Nhìn những cái giặc hát đang dần dần biến mất và bộ môn nghệ thuật cải lương dần dần cũng coi như là bị mai một ở một cái thực tế mà chúng ta không có thể sơn phết đánh bóng mà không nhìn nhận được. Đó là một cái điều rất là đáng buồn riêng cho bản thân Leon, vì Leon rất là yêu mến bộ môn nghệ thuật này, và đáng buồn cho người Việt vì có một cái bộ môn nghệ thuật truyền thống rất là Việt Nam mà dần dần đang bị không còn sự chú ý của những thế hệ mới nữa. Qua bộ phim Sông Lang, Leon không làm bộ phim này với hy vọng là mình sẽ vực lại được cải lương hoặc là giúp cho các bạn trẻ hiểu cải lương hơn. Cái hy vọng duy nhất của Leon là khán giả sẽ đón nhận để xem một bộ phim một thể loại mới, không chỉ riêng cho cải lương mà cho cả nền điện ảnh Việt Nam, để các nhà sản xuất có thể đầu tư mạnh tay hơn. Chứ nếu không thì một nền điện ảnh mà chỉ có phim hài, phim ma, phim remake, nói chung là hiện giờ tất cả các bộ phim của Việt Nam làm theo phong trào nào mà ăn tiền thì tất cả các nhà đầu tư đổ ra hướng đấy, thì chúng ta sẽ không bao giờ có một nền điện ảnh thực thụ. Những cái điều mà gọi là trở ngại trong dự án, cuối cùng khi mà nó đã qua rồi thì mình mới nhận ra đó là những điều may. Tất cả những cái khó khăn làm cho bộ phim đẩy lùi cái ngày bấm máy, và vô tình đoàn phim được bấm máy đúng ngày giỗ tổ, và cũng như là đẩy lùi cái ngày ra mắt đúng vào năm kỷ niệm 100 năm cải lương. Anh có tin vào chuyện du hành vượt thời gian không? Tôi tin đó. Người ta có thể vượt thời gian qua 3 cách: con người, đồ vật và nơi chốn. Sẵn trên đường về, xe qua lo đám kim điện tử giùm tao một cái. Thằng khốn nạn, mày biết mày là mình đó. Nè, cậu đang làm gì vậy? Cậu không được làm vậy. Chuyện gì vậy má?
Nó định đốt đồ hát của mình đó con. Ở đâu tự nhiên vô đây giở trò du côn vậy? Thiếu nợ không trả còn la làng nữa. Còn thiếu nhiêu á, tối mai đạo diễn xong tôi trả hết. Tôi nói là tôi làm. Coi vậy cũng khí thế quá ha. Tại mấy người đã kiếm chuyện trước chứ bộ. Mà đánh lộn thì có gì hay ho chứ. Phải vậy để cho tụi nó bớt coi thường chấp hát. Yêu đi con. Có yêu có mất mát, rồi mày không diễn cũng là. Bữa đó mà tôi không tới kịp, anh có tính đốt đống đồ hát đó thiệt không nhỉ? Sao bữa nay tao thấy mày nôn nao quá vậy con?